Kính thưa quý vị khán giả, ngày hôm nay Dấu Ấn Huyền Thoại xin được mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ một cặp đôi nghệ sĩ tài danh của làng cải lương miền Nam. Đó chính là nghệ sĩ ưu tú Thanh Kim Huệ và nghệ sĩ ưu tú Thanh Điền. Nhắc đến Thanh Điền và Thanh Kim Huệ, người ta sẽ nhớ ngay đến vai Quan Huyện và Thị Hến trong Ngao Sò Ốc Hến. Nhưng ít ai biết rằng, ngoài sự nghiệp vẻ vang, cặp vợ chồng tâm đầu ý hợp này đã cùng nhau đi qua nửa thế kỷ với một tình yêu đẹp bậc nhất trong giới văn nghệ sĩ. Ngay từ khi còn rất trẻ, Thanh Kim Huệ đã là một trong những cô đào danh tiếng trên sân khấu cải lương phía Nam. Năm 14 tuổi, Thanh Kim Huệ được chọn vào vai Lan, hát cùng Chí Tâm vai Điệp trong bản thu Chuyện tình Lan và Điệp. Bản thu âm này sau đó trở thành đĩa nhạc thành công nhất trong các phiên bản Lan và Điệp, giúp bà trở thành một giọng ca rất được yêu thích lúc bấy giờ. Năm 1973, Thanh Kim Huệ ký độc quyền với hãng đĩa Việt Nam và thu bài tân cổ Yêu Lầm cùng nghệ sĩ Minh Vương. Đây cũng là mở đầu cho một loạt băng đĩa ăn khách sau đó của bà. Cũng trong năm 1973, Thanh Kim Huệ lần đầu hợp tác cùng nghệ sĩ Thanh Tuấn trong vở Đường Gươm Nguyên Bá. Sự kết hợp tình cờ này đã trở thành một cái duyên đặc biệt, khiến đĩa nhựa cùng tên bán đắt như tôm tươi. Năm 1974, Thanh Tuấn, Thanh Kim Huệ chính thức hát chung trên sân khấu, tạo nên một cặp đôi liên doanh thường xuyên gây hiện tượng cháy vé suốt nhiều năm liền. Cùng với Thanh Tuấn, Thanh Kim Huệ được khán giả yêu mến bởi luôn phá cách trong cách luyến lấy, nhả chữ, làm cho bài vọng cổ thêm phong phú. Trong suốt sự nghiệp của mình, Thanh Kim Huệ tuy không tham gia nhiều vở, nhưng các nhân vật của bà đều để lại ấn tượng sâu đậm và trở thành hình mẫu chuẩn mực cho các thế hệ sau này. Trong giai đoạn trước năm 1975, sự nghiệp cải lương của Thanh Điền lại không có quá nhiều cột mốc đặc biệt. Theo đuổi cải lương từ năm 12 tuổi, sau nhiều năm rong ruổi cùng các đoàn cải lương danh tiếng, Thanh Điền dần có được tên tuổi khi giữ vai trò kép độc mùi. Đầu năm 1975, Thanh Điền và Thanh Kim Huệ kết hôn, tiếp tục đồng hành cùng nhau trong suốt con đường sự nghiệp. Năm 1982 được xem như một cột mốc đáng nhớ của cả Thanh Điền và Thanh Kim Huệ bởi sự thành công rực rỡ của vở cải lương hài Ngao Sò Ốc Hến. Nhiều thế hệ khán giả sẽ không thể quên được những đoạn diễn xuất thần của Thanh Điền trong vai Huyện Trìa và Thanh Kim Huệ trong vai Thị Hến. Đến tận bây giờ, đây vẫn là một huyền thoại trong lịch sử sân khấu Việt Nam. Đầu thập niên 1990, thời hoàng kim của cải lương kết thúc. Dù vậy, ông bà vẫn chung thủy với nghệ thuật cải lương và bắt đầu hoạt động với những vai trò mới. Thập niên 90 cũng là giai đoạn Thanh Điền để lại rất nhiều dấu ấn. Năm 1990, trong hội diễn sân khấu chuyên nghiệp toàn quốc, Thanh Điền được tặng huy chương vàng với vai Bác Hồ trong vở Đêm Trắng. Năm 2003, tại Liên hoan truyền hình toàn quốc, ông bà đều được tặng huy chương vàng trong vở Khúc Ly Hương với vai trò diễn viên chính Thanh Điền và tác giả Thanh Kim Huệ. Tiếp đó, Thanh Điền cũng tình cờ bén duyên với điện ảnh. Khán giả sẽ không thể nào quên được vai diễn thầy giáo Bảy, người cưu mang dìu dắt cậu bé An chạy trốn khắp nơi trong bộ phim Đất Phương Nam. Sau những thành công nhất định ở lĩnh vực phim ảnh, Thanh Điền xuất hiện nhiều hơn trên màn ảnh nhỏ của các bộ phim như Cái Bóng Bên Chồng, Nhịp Đập Trái Tim, Một Ngày Không Có Em. Tính đến nay, cặp đôi nghệ sĩ ưu tú đã dành cả cuộc đời để cống hiến cho sân khấu và vẫn luôn giữ được tình yêu nguyên vẹn với cải lương. Có thể nói, cải lương với Thanh Điền và Thanh Kim Huệ giống như một sợi tơ hồng. Bởi nhờ có cải lương, họ mới tìm thấy nhau, cùng vượt qua biết bao nhiêu sóng gió của cuộc đời để đến hiện tại vẫn nắm tay nhau như một cặp đôi vàng của cả sân khấu lẫn đời thường. Chương trình Dấu Ấn Huyền Thoại ngày hôm nay diễn ra là cũng là một cái, mình nghĩ là một cái duyên. Tại vì trước đó thì theo lời yêu cầu của Colorman là ban biên tập, ban tổ chức cố gắng mời anh chị Thanh Điền với Thanh Kim Huệ. Tại vì bản thân mình từ hồi bé mình rất là mê anh chị và thậm chí là mẹ mình cũng rất là mê. Bà năm nay cũng gần 90 rồi. Nhưng mà nếu mà bà mà được xem những tiết mục mà tái hiện lại với chị Thanh Kim Huệ ngày hôm nay chắc bà rất là xúc động. Mà mình nghĩ là còn rất nhiều ông bà cô chú bác khác cũng rất muốn được nghe lại, được xem lại, được lắng nghe lại cái giọng ca của nghệ sĩ ưu tú Thanh Kim Huệ. Em xin phép hỏi chị, dù là sức khỏe mình nó không có được tốt lắm nhưng mà vì sao chị vẫn nhận lời để tham gia cái chương trình Dấu Ấn Huyền Thoại? Thật ra thì Thanh Kim Huệ mến mộ Colorman. Dạ. Thì những cái chương trình của Colorman thì Thanh Kim Huệ có xem, thấy thầy Colorman làm người rất là có tâm, rất có tấm lòng, cho nên là rất là yêu quý. Dù chưa gặp mặt nhưng mà có cái lòng ngưỡng mộ. Thành ra hôm nay thì Colorman mời thì Thanh Kim Huệ tham gia liền. Dạ, dạ. Chắc là anh cũng thuyết phục chị, cũng động viên chị dữ lắm rồi.
Nói chung là rất sợ sức khỏe của Thanh Kim Huệ. Dạ. Sợ không đáp ứng được yêu cầu của chương trình và của khán giả. Nhưng mà thật sự khi mà Thanh Kim Huệ trình bày rồi mình thấy rất mừng, là cũng cái làm như là tổ phù hộ động cho sức khỏe Thanh Kim Huệ vẫn không bị giảm sút khi biểu diễn. Đó là điều rất mừng. Ông Quỳnh Ngọc Bận, ông Quỳnh Ngọc Bận ơi, là ông Quỳnh Ngọc Bận. Cái gì mà ôm sòm vậy bà Đinh Thị Thi? Giờ này ông còn đi đâu? Thì tôi đi. Đừng có nói với tôi là ông đi họp đấy nha. Chính xác. Cái gì? Giờ này mà đi họp hả? Chứ không phải ông muốn đi gặp mấy con gà bóng đỏ nè. Bà nói cái gì vậy? Ông đừng có chối. Tôi biết hết trơn, ông đừng có dối quanh. Ông đi bia ôm với ông Trí, ông Hoàng. Hồi nào đâu. Ông đi gặp mấy con gà bóng đỏ. Nè, lúc này ông hư lắm rồi, ông biết không? Ông sanh tật rồi, có phải không? Công chuyện bù đầu phải đi sớm về khuya. Lẽ ra bà phải thông cảm cho tôi. Học làm chi ba cái thôi nghi ngờ. Xào xáo gia đình rồi thiên hạ cười chê. Tôi biết mà, lúc này ông bận rộn lắm phải không? Cho nên lúc nào ông cũng nói với tôi là ông đi họp. Chính xác. Họp hết ban đêm rồi họp luôn tới sáng. Cái gì vậy? Chỉ vì ông ấy có tật thương người. Nãy giờ nói câu này nghe được nè. Họp ban ngày chưa đủ, ông tranh thủ họp ban đêm. Có phải vậy không? Tại bà không tin nên bà nói vậy. Cho tôi là người đàn ông mẫu mực nhất công ty. Thôi, mấy cái da ưa đèo bồng á, lúc nào cái miệng cũng dẻo đeo à. Chuyên dùng lời ngon ngọt đi gạt lừa con với giờ. Hồi nào đâu. Theo dõi lâu ngày bằng chân nắm trong tay. Vậy mà ông cứ cãi chài cãi cối. Nãy giờ tôi cãi bà cái gì? Tôi thấy quá đơn hồ bơi nằm trong tủ là của ai? Của tôi đi học bơi học lội. Ủa, ở nhà có hồ sao lội? Không đủ kích thước để tôi bơi sải. Nghe lời Triết Hoàng đi học bơi học lội đó. Chứ không phải muốn vô đó đi gặp mấy con nhỏ đó nè, đúng không? Hồi nào đâu. Nè, tôi nói cho ông biết nha. Coi chừng nha, coi chừng tôi làm lớn chuyện với ông coi à. Cái gì vậy? Có gì đâu mà làm cho lớn chuyện. Thiên hạ cười chê rồi xấu mặt ông chồng. Sợ xấu mặt thì ông khai thiệt đi. Tất cả chuyện này cũng do nơi thằng Trí và thằng Hoàng. Sao mà tại ông Trí ông Hoàng? Nó bảo rằng tôi có đi học bơi học lội. Chừng tới đó rồi tôi mới tá hỏa tam tinh. Gì tá hỏa tam tinh? Con gái đẹp không, dốc một hồ bơi. Đứa lôi đứa kéo làm cho tôi muốn ngạt thờ. Chớ vợ đẹp như vậy thì lòng tôi đâu nỡ. Vợ thôi đèo bồng mèo mơ lăng nhăng. Thôi, ông khỏi có nói gì hết trơn á. Tôi nói cho ông biết nghe. Nè, báo tin buồn cho ông biết là kể từ bây giờ ông đi đâu tôi cũng biết. Ông làm gì tôi cũng biết. Ông hành động ra sao tôi cũng biết. Ông nói với ai câu gì tôi cũng biết. Nói tóm lại là tất cả chuyện gì của ông tôi đều biết hết á. Làm gì bà biết nhiều vậy? Nhưng mà tại sao bà biết? Tôi coi bói. Thấy không? Tôi đã dặn bà nhiều lần rồi biểu đừng có coi bói. Mỗi lần bà coi bói vậy là tôi bầm dập hết à. Sao bầm dập? Thì cách đây có mấy ngày thôi. Không biết thầy bói nói sao. Bà về bà nhớ một lò lửa. Bà bắt tôi nhảy qua nhảy lại. Bà nói là nam thất nữ cửu. Tôi nhảy 9 cái lố 2 cái. Bà kêu tôi nhảy lui trở lại cho trọn số 7. Vậy mới linh chứ. Tưởng yên thân à. Bà nấu ở nồi nước xong hồi nào tôi cũng không biết. Bắt tôi ngồi xuống cái bà xối từ trên đầu. Rốt cuộc tôi ướt toàn thân tắm 3 ngày vẫn còn hôi nước xả. Thì thầy bói nói năm nay ông xui lắm. Phải làm như vậy để giải xui cho ông. Thôi tôi không tin. Mà thôi bỏ qua chuyện đó đi. Nè, gia đình ông Hoàng xảy ra chuyện rồi, ông biết chưa? Lính tôi sao tôi không biết? Ông biết sao? Để tôi nói cho bà nghe. Để tôi nói cho ông nghe nè. Thì tại vì ông lộn xộn tùm lum. Nhân viên nào mới vô mà đẹp đó nghe. Ổng như là người mất hồn mà. Vợ nói hoài
mà không có chịu nghe, cho nên bà giận, bà bỏ đi khỏi nhà. Một lần cho nó tận tới già, nhiều lần nó rủ tôi đi chơi, tôi đều từ chối vì tôi không thích đi la cà. Thôi chưa bắt tại trận thì mấy anh cha này ưa chối lắm nè. Tôi biết mà, mấy ông này mà gặp con gái á nha là cặp mắt láo liên à. Cũng may á, lúc nào cũng có tôi ngồi sau lưng á nha. Nếu không thì ông sẽ chạy theo ông về liền. Bà là Đinh Thị Thi chứ đâu phải là Đinh Thị Nhi, mà nỡ nào nói tôi như vậy. Cái gương thằng Hoàng nó sờ ngay trước mặt, tôi đâu phải thằng điên mà làm tan nát một gia đình. Nếu bà không tin thì Phương Thám Tử Tư theo dõi suốt đêm ngày. Nè, cái chuyện đó thì khỏi cần ông nhắc nhở. Báo cho ông biết nghe, ở trong công ty của ông á toàn là tay chân thuộc hạ của tôi đó nghe. Gì ghê vậy? Vì muốn răng đe ông tôi làm như vậy thôi. Cũng may á là ông biết chuyện nên đường hư ông đã tránh. Chứ nếu không á thì rồi đấy mọi người sẽ vô cùng kinh ngạc. Vì thời buổi hôm nay mà tự nhiên có một ông quan thái giám hiển hình. Hú hồn à, cũng may là bà còn tin tôi. Nhưng bà yên lòng đi vì tôi là người chồng mẫu mực. Cái hạnh phúc gia đình phải vẫn xây nhiều gian khó. Đừng vì phút sai lầm mà hối hận nghe ông. Dạ, thưa quý vị các bạn, vừa rồi là cái trích đoạn Cái Bóng Bên Chồng, một sáng tác của chị Thanh Kim Huệ và anh Hoàng Song Việt. Thì đây là một cái trích đoạn được viết sau khi cái bộ phim cùng tên Cái Bóng Bên Chồng. Dạ, rất là thú vị đúng không quý vị các bạn? Giọng của mặc dù là hôm nay là tình hình sức khỏe của chị Thanh Kim Huệ thì phải nói là nhưng mà đúng là khi mà chị biểu diễn rồi thì chắc là quý vị các bạn cũng thấy rồi đó. Mà hai anh chị diễn rất là tự nhiên và rất là duyên dáng, làm ở dưới là như là Coleman ngồi cười từ đầu tới cuối, có duyên quá. Tại vì thấy cái này nó cũng vui vui. Dạ vui. Thường á là mấy bà giám đốc nghi ngờ mấy ông giám đốc lắm. Nhưng mà cái ông Quỳnh Ngọc Ẩn này thì thật sự là ông cũng đáng nghi ngờ, là vì ông lúc nào ông cũng gieo tình cảm với nhân viên và vân vân. Cho nên bà vợ bà đặt một nghi ngờ nên bà đặt vấn đề vậy thôi. Chứ thật sự là ông Quỳnh Ngọc Ẩn rất là tốt. Dạ. Thương vợ, thương con. Giống như anh Thanh Điền vậy hả? Thì nó có một cái này. Dạ. Khi mà cái phim đó phát ra thì anh được khán giả ái mộ, nhất là khán giả trẻ. Dạ, dạ. Diễn đâu thì cũng đều tìm anh xin chữ ký. Và lắm khi những cái cô mà sinh viên đó mặc một áo bông trắng rồi không có giấy để xin chữ ký, nói giờ ký ở đâu giờ con, cái đôi dứt nó ký với tên áo sau lưng con. Từ cái chỗ đó mà mình nhận rằng khán giả lúc nào cũng thương mình nếu mình làm đúng, mình làm đẹp cho kịch bản, cho đời, cho xã hội. Với lại cái vai ông giám đốc này là ông rất là tốt. Dạ, dạ. Bà vợ bà nghi tùm lum bà la, bà làm đủ chuyện, nhưng mà thật sự bản chất ông giám đốc này là người tốt. Cho nên khán giả thích. Dạ. Dạ thưa anh, em cũng có một cái thắc mắc á, mà tại vì em không biết là cái vai này có phải là vai sở trường của anh không á. Tại vì em thấy nó hơi hài hài. Thật ra cái kịch bản này nè, dạ. Đây là lần đầu tiên ở trong cái phim truyền hình mà là bộ phim hài. Dạ. Chứ hồi xưa giờ là toàn là chính kịch. Dạ. Những cái bộ phim anh đóng như là Gọi Giấc Mơ Về hay cái gì đó thì là toàn chính kịch. Nhưng mà đây là lần đầu tiên một bộ phim hài từ đầu tới cuối luôn đó. Dạ, dạ. Cho nên nó có cái đặc biệt đó.